còn có những hàng cây bâng khuâng trong gió chờ ai đi về. Sài Gòn đẹp những câu thề đi trong chinh chiến vỗ về đau thương. Bích Huyền mời quý vị và các bạn trở về với Sài Gòn, một thoáng bồi hồi nhung nhớ trong chương trình câu chuyện thế nhạc của Đài Tiếng Nói Hoa Kỳ đêm nay. Thưa quý vị và các bạn, đã là người Việt Nam thì trong suốt nửa thế kỷ qua không thể nói hai tiếng quê hương mà không có lúc lòng đau đớn, xót xa. Đối với một số người Việt Nam đang lưu lạc nơi bốn phương trời, hai tiếng ấy hẳn còn thấm thía hơn nhiều. Thưa quý vị, chiến tranh đã tàn, nhưng khói của các cuộc tang thương ấy đã tắt hẳn trong lòng người Việt Nam hay chưa? Khởi đầu là cuộc chia cắt Bắc Nam qua vĩ tuyến 17. Cho dù đứng bên này vĩ tuyến vẫn nhìn thấy bên kia, nhưng sao không gian vẫn cách xa muôn trùng. Thời gian chia ly vời vợi nhớ thương, đời sống bỗng lênh đênh hai ngả. Bích Huyền mời quý vị và các bạn nghe lại bài hát Chuyến đò vĩ tuyến của Lam Phương để cảm nhận nỗi buồn chia cắt, ngậm ngùi hướng vọng về chốn quê xa. Bài hát này quý vị và các bạn sẽ nghe Hương Lan diễn tả. Đêm thanh bình
sương khuya rơi thấm ướt đôi mi, tim em lạnh lẽo như chiều đông ngoài biên. Chuyến đò vĩ tuyến của Lam Phương, quý vị và các bạn vừa thưởng thức ghi dấu một quãng thời gian lịch sử dù trên nửa thế kỷ, nhưng sao chúng ta nghe vẫn day dứt thương đau. Thưa quý vị và các bạn, những người ở miền Bắc vào Nam, lớn lên ở Sài Gòn, cho nên đã coi Sài Gòn là một phần đời, là một thành phố thiêng liêng, tươi vui và tràn đầy sức sống. Thiêng liêng vì nơi đó như một quê hương không rời với mồ mả cha ông, thịt xương tan trong lòng đất. Sài Gòn với màu nắng chói chang, rực rỡ, biểu hiện một sức sống mãnh liệt, tươi trẻ. Nhưng Sài Gòn cũng rất đằm thắm, dịu dàng, mật ngọt. Nơi đó có ánh mắt thiếu nữ long lanh giọt nắng, có mái tóc mây dài, thả gió tung bay trong một sớm mai cùng với bạn bè đến lớp. Những ngón tay lùa, những ngón tay, tóc thiên thai xõa xuống vai này, đường lên bách thảo, hoa me rụng, rụng trắng đường đi, trắng dấu giày. Người con gái nhỏ vơ tà áo, ngỡ bước chân mình run trên mây, ngỡ bước chân mình đưa lá rụng, áo mình mà ngỡ áo ai bay. Thưa quý vị và các bạn, có thể nói Sài Gòn kể từ đầu thập niên 60 đến 75 đã hoàn tất cái linh hồn của nó. Chúng ta đã có trong thơ văn, được ngắm trong những bức tranh, những tấm ảnh mang những nét đặc thù của một Sài Gòn. Đêm Sài Gòn, trăng Sài Gòn, mưa Sài Gòn, nắng Sài Gòn, đường phố Sài Gòn với những con đường thảnh thơi nằm, nghe chuyện tình quanh năm, mà biến cố 1975 đã làm tan vỡ cái linh hồn ấy. Cho nhiều giấc mơ cuộc tình mình gieo vui muôn ý thơ, giữ môi cười cho suốt đời ước mơ. Ta
nhớ ngày xưa cuối giảng đường, mắt đầy sao và áo đầy hương, em đem trời đẹp vào trong lớp. Ta thấy đang hè bỗng đã xuân. Ta nhớ chiều rơi trên hành lang, nắng loang vệt nhỏ dưới sân trường. Em đi chiều bỗng vàng trên mái, tà áo bâng khuâng gió ngập đường. Ta nhớ con đường em vẫn đi, con đường xanh cỏ giấu chim di. Hôm nay ngâm khúc đường thi cũ, yên thảo có còn như bích ti. Từ ngày ta có nhau, cuộc tình gieo nỗi đau. Một chiều môi khẽ trao, nghe cây lá xôn xao. Những chiều buồn phố xưa, nhớ nụ cười dưới mưa. Mắt buồn không tiễn đưa, nhiều yêu thương và nhớ. Rồi ngày mai có nhau, tình hồng lên vết sâu. Ta đã yêu, ta vẫn mơ, cho kiếp sau còn thấy nhau. Rồi từng ngày ta mong có nhau, biết yêu là đã cho nhiều giấc mơ. Tình mình gieo vui muôn ý thơ, giữ môi cười cho suốt đời ước mơ. Cuộc tình mình gieo vui muôn ý thơ, giữ môi cười cho suốt đời. Thưa quý vị và các bạn, giọng hát trầm ấm của Quang Tuấn vừa dứt với nhạc phẩm thật đẹp, thật trữ tình, Yêu Sáng Em Xưa của nhạc sĩ Đăng Khánh. Thưa quý vị và các bạn, Sài Gòn trong thơ Hoàng Mai Nhất, thơ Y Dịch Lê Đình Điểu, thơ Bùi Bảo Trúc mà quý vị đã nghe Bích Huyền đọc trong những giây phút vừa qua, đẹp dịu dàng và thơ mộng, trẻ trung. Ôi Sài Gòn của đời ta, Sài Gòn của cơn mưa bất chợt mùa hè, chợt đến chợt đi, rồi Sài Gòn của tháng tư năm ấy đã xa cách nghìn trùng mà vẫn gần trong gang tấc. Với nhiều người, Sài Gòn đã thăm thẳm quá khứ nhưng vẫn nặng trĩu thương đau mỗi khi nghĩ đến. Sài Gòn như vết thương trong đời ai lỡ muộn, như cõi êm đềm của khắc dây nhắm mắt xuôi tay. Sài Gòn đã sống đầm thắm trong thương yêu của một thời dĩ vãng. Sài Gòn cũng đã chết mòn mỏi sau bất chợt phân ly. Sài Gòn của mẹ hiền xưa đã về đất lạnh, không được nhìn đứa con lần cuối. Sài Gòn của bạn bè xưa tan tác tả tơi. Sài Gòn của người yêu dấu cũ đã khóc cạn khô nước mắt nhớ thương. Tôi đi trên đường phố Sài Gòn,
mà trong tim như tràn đầy bóng tôi. Sài Gòn ơi, lòng tôi thiết tha bao kỷ niệm trên từng góc phố lề đường, đời reo vui trong ngày tháng yên bình. Tôi đi trên đường phố Sài Gòn ngày hôm nay quên giọng cười tiếng nói. Tôi đi trên đường phố Sài Gòn ngày hôm nay quên nhìn màu áo mới và môi thắm người em cũng phải đi nhiều rồi, đâu còn bóng dáng Sài Gòn mà tôi yêu trong ngày tháng xa xôi. Em ra đi giờ này đã tháng năm cách xa, hôm nay đây Sài Gòn còn nhớ em thiết tha. Từng mùa xuân hoa nở lòng tôi ước, Sài Gòn ơi đêm dài rồi sẽ qua. Thưa quý vị và các bạn, Sài Gòn nhớ, Sài Gòn thương, một sáng tác của Thanh Trang. Thanh Trang đã viết sau năm 1975 và lần đầu tiên anh Ngọc thu Thanh tại hải ngoại vào thập niên 90 với nghệ thuật hòa âm của Duy Cường. Thưa quý vị, đối với những người rời bỏ Sài Gòn và cả những người ở lại năm 1975, dường như là một lần vĩnh biệt đối với nhau và đối với Sài Gòn. Em còn lại gì đây? Những đêm mưa hiu quạnh, những giọt lệ giấu đi. Nhưng em chẳng trách anh đâu. Sự chia lìa này nào phải lỗi tại chúng ta. Bích Huyền xin lưu luyến chia tay. Em ra đi, giờ này đã tháng năm cách xa. Hôm nay đây Sài Gòn còn nhớ em thiết tha. Từ mùa xuân hoa nở lòng tôi ước, Sài Gòn ơi đêm dài rồi sẽ qua. Tôi đi trên đường phố Sài Gòn ngày hôm nay tim dạn dày quá khứ. Ai bao năm gần với Sài Gòn mà hôm nay không ngậm ngùi tiếc nhớ. Sài Gòn với buồn vui góp nên câu chuyện đời, khi thì tiếng hát giọng cười ngày hôm nay bao lệ đã cuốn. Ngày hôm nay như một vùng chiếm đóng, em yêu ơi đường phố Sài Gòn ngày hôm nay tuy mọi người vẫn sống mà lòng vẫn thầm mong sang cười lên một ngày, khi mà tiếng hát giọng cười từ con tim lên nở thơm trên môi. Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi.